chào quý vị khán giả đang theo dõi kênh Thư viện ẩm thực và cũng xin được gửi lời cảm ơn đến nhãn hàng Julie Made Food đã luôn đồng hành cùng với chương trình. Ngày hôm nay vị đầu bếp quen thuộc sẽ đồng hành cùng với chúng ta. Hoài Hương xin được giới thiệu đầu bếp Nguyễn Quốc Y là hiệu trưởng của trường dạy nghề ẩm thực Nestay. Xin chào thầy ạ. Chào em. Dạ. Chào khán giả. Thầy ơi, với món này thì mình sẽ mua những nguyên liệu nào ạ? Rồi, thì thứ nhất là cái tên món ăn ha. Dạ. Thì đây là món thầy muốn chọn là cái món giò heo nấu giá cày. Dạ. Thì biết rồi ha, người Bắc thì hình như có lẽ thích mấy món cày ha. Dạ. Đúng là con cày là con khác chứ không phải là. Dạ đúng rồi. Đấy, thì hiện nay là cái thế giới đang dần dần họ không ăn thịt chó thì người ta đang nghiêm cấm ha, người ta phạt nặng. Và không biết ở Việt Nam khi nào là mình cấm ăn thịt chó này. Dạ không biết là khi nào cấm, nhưng mà thật ra với bản thân Hoài Hương thì Hoài Hương không có thích dùng. Tại vì là cái con chó là một cái con vật mà phải nói rằng là em thấy nó rất là gần gũi với con người, rất là dễ thương. Và gần như nó là một người bạn của những cái gia đình mà yêu thích nuôi chó nữa. Cho nên là tự nhiên mình cảm thấy nếu mà mình chế biến thành món ăn thì mình cảm thấy có cái gì đó nó cản trở về mặt tâm lý nhiều lắm. Chắc chắn là với món này thì chúng ta sẽ phải chuẩn bị một cái giò heo đúng không ạ? Đúng rồi ha, mình sẽ có giò heo ha, là nguyên liệu chính đó. Dạ. Rồi mình sẽ ăn với bún ha. Thì và khi mà nấu giá cày thì nó không thể nào thiếu những cái hương vị Bắc ha. Ví dụ như em nói là muốn thay đổi ha thì có lẽ mắm tôm là cái đặc trưng nhất của gia vị miền Bắc, và mẻ nữa ha, có cái mẻ nữa. Dạ. Như vậy thì với cái món này á, cái phần giò heo thì mình chọn cái giò heo nó như thế nào, nó lớn hay là nó nhỏ? Nên có giò heo trước ha, giò heo trước. Nếu mà mình muốn ăn cái giò heo nó có thịt chút ha. Dạ. Còn giò heo sau thì nó có da nhiều. Dạ, thì tùy sở thích ha. Dạ. Đó, như thầy lựa cái giò heo như vậy ha. Dạ. Rồi nguyên liệu ha, mình sẽ dùng là ngoài giò heo á, mình có ăn với bún ha, bún. Dạ. Và thầy muốn có một số rau thơm ha. Ở mình có húng lủi rồi ngò gai, hành ha, và có thể ăn kèm có thêm riềng á, nếu mình ăn muốn nóng thêm ha, riềng sả và ớt. Dạ. Và có thể tỏi nữa ha. Dạ. Và đặc biệt á, để thầy tạo cái độ sệt á của cái món này thì có một chút nếp ha, nếp để mình sẽ xay ra mình nấu chung. Dạ. Gia vị sẽ dùng bao gồm mẻ ha, đường phèn, tiêu, mắm tôm, nước mắm Julie Made. Hương liệu mình dùng gồm có riềng, sả, nghệ, hành tím và dầu ăn. Rồi để pha nước chấm gồm có đường, bột ngọt, nước chanh, tỏi, ớt và mắm tôm. Thầy ơi, bước đầu tiên là mình sẽ làm gì trước ạ? Rồi, đầu tiên mình phải xử lý cái giò heo ha. Thì thường cái món truyền thống á, là cái giò heo được sẽ khò lên ha, tức là mình sẽ nướng lên. Đó, nhiều khi người ta nướng đen luôn, người ta cạo ra để có cái màu vàng. Thì nếu mà ở nhà hay là ở quê người ta có thể là nướng bằng than, bằng củi ha. Nếu Sài Gòn ở thành phố thì mình có thể là mình dùng cái bếp khò này ha. Hoặc là có thể nướng ngay trên cái bếp ga mình luôn. Rồi bây giờ thầy sẽ nướng ha. Thì cái giò heo có thể là mình muốn nướng cho nó nhanh á, thì mình sẽ yêu cầu ta chặt ra ha, để cái đó, để bằng như này ha, thì mình sẽ rồi để cái này chút thì khò tiếp ha. Cái khò này là để cho cái lớp da nó sẽ thơm hơn. Đúng rồi, nó thơm lên, đúng rồi. Vậy ha, mình đốt vậy ha. Mình sẽ khò đến khi mà cái lớp nó vàng. Cái da nó vàng ha, nó vàng thơm lên. Rồi thầy khò xong cái miếng này ha. Thì thầy cũng hướng dẫn thêm các bạn khò cái mình chặt sẵn vậy nè ha, mình cũng thể khò. Đó rồi ha, xong ha, mình như vậy là thơm lên rồi ha. Rồi bây giờ thì chặt ha, chặt cái giò đó. Mình cũng chặt miếng lớn thôi thầy. Đúng rồi, cái miếng lớn á.
có thể cắt đôi ra ha, rồi mình chặt. Rồi bây giờ thầy xay nếp ha, xay nếp. Dạ. Nếp này hồi nãy thầy có giới thiệu là để tạo cái độ Đồ sánh. sạch á, sánh á. Nhưng mà có lẽ là quý vị khán giả cũng giống như Hải Hương là đang thắc mắc là thường á mình tạo độ sánh cho món ăn thì mình có thể sử dụng bột năng cũng được. Nhưng Đúng mà rồi. tại sao ở đây thầy lại dùng nếp rồi phải xay ra rất là công phu ạ? Nếp nó sẽ giữ cái độ sánh nó lâu hơn ha. Và nó thơm nữa. Dạ. Cái nếp giống như mẻ ha, mẻ khi lên men nó gạo nếp nó ngon hơn, nó thơm hơn. Đó mình xay ra nó. Đó mình xay hạt thôi ha, đừng có xay thành bột ha. Dạ rồi. Tiếp theo mình sẽ làm tiếp tục là thầy sẽ xào ha, xào cái mùi thơm lên cho thầy cái chén ha. Rồi ha, thì thầy chuẩn bị cái hương để mình xào lên thơm ha. Dạ. Thì gồm có riềng á, thì mình sẽ 50g. Còn sả mình sẽ dùng khoảng 15g thôi. Nghệ thì khoảng 3g ha. Và hành 15g ha. Rồi dầu ăn mình cho khoảng 70g ha. Rồi cân cái hương xong ha, thầy sẽ cân gia vị ha. Cái tạo vị ha, thì nó gồm có mắm tôm mình sẽ dùng là 20g ha. Mẻ ra đây mình dùng 50g để cho 20g nước mắm. Rồi đường phèn mình sẽ dùng đường phèn ha, nó thanh hơn. Dạ. Dùng đường phèn là 20g luôn. Muốn cay thêm tí thì cho khoảng 2g tiêu ha. Rồi khi mình chuẩn bị xong ha, cái hương và gia vị thì mình sẽ xào lên ha. Nó đẹp lắm, thành ra có thể là mình đem ra dùng cũng được ha. Dạ. Mình cho sả đập vào luôn ha. Sả đập dập á ha, mình cho vào xào. Mình xào khoảng 3 phút á thì mình sẽ cho giò heo vào. Cái phần riềng và sả gừng rất là thơm. Rồi mình xào khoảng 2-3 phút ha, lửa lớn á, cái xong mình sẽ cho giò heo vào ha, mình xào thêm. Mình xào đây khoảng 3 đến 5 phút thôi. Dạ. Rồi cho nó săn thêm cái thịt rồi cho mình. Rồi bây giờ mình cho vị vô ha. Dạ. Em có thể đổ vào ha. Mình mát cái thì mình không cần ướp đâu ha, tại vì cái cách của thầy là lúc cái mình nấu á, là nó nấu nó sẽ thấm ha, cái gia vị nó sẽ thấm. Bây giờ mình cho nước vô được rồi. Cho gạo nếp vô thì nó tạo độ sệt ha. Dạ. Rồi giò heo mình nấu khoảng 20 đến 25 phút ha. Dạ. Thì mình nếu khi mà nó sôi lên là lửa nhỏ thôi, dạ. Không cần lửa lớn ha, thì nó sẽ chín. Rồi thì nhỏ lửa lại ha. Và bây giờ thì mình sẽ tới một cái phần cũng rất là quan trọng, đó là phần chế biến gia vị để mình chấm, đúng không ạ? Đúng rồi, cái nước chấm. Dạ. Nước chấm quan trọng lắm, cái món da cày ha. Thì bây giờ thầy dùng 50g nấm tôm ha, 10g sả thôi, nước cốt chanh ha, 15g ha, đường ha, đường là 20g, rồi bột ngọt là 10g ha, khoảng 1g ớt rồi ha. Đó mình sẽ đánh lên ha, mình đánh giùm thôi ha. Dạ. Một chút dầu ha, thì thắng cái tỏi lên để thơm ha, thơm lên. Rồi, mình thấy nó nổi bọt lên ha, cái nó. Rồi em để cái chén xuống thì sẽ đổ cái dầu tỏi vào ha. Rồi sau 20 đến 25 phút ha, mình xem cái bắt đầu ha. Đó ha, mình coi cái giò heo nó mềm chưa. Thì thường nó mềm rồi. Đó thì do mình nấu lâu á ha, nó có thể là nó bị bay hơi á. Dạ. Thì nếu mình xem coi nếu mà nó
vừa ăn chưa. Dạ. Nếu chưa vừa ăn thì mình có thể là làm nêm thêm, hoặc là mình nếu hơi đậm mình cho thêm tí nước ha. Dạ. Rồi bây giờ mình sẽ múc ra ha, múc ra. Em cho thầy cái tô ha. Rồi. Dạ, chắc để xuống ha. Rồi ha, mình đem ra ha. Dạ. Rất là thơm và nóng nghi ngút khói luôn. Bây giờ thì cái phần rau thơm mình sẽ ăn riêng hay mình cho vào đây ạ? Vô cho vài cọng ha, mình trang Dạ. trí cho nó đẹp ha. Rồi, Mình trang như trí vậy là ha. hoàn thành đúng không thầy? Ừ. Dạ, nhưng mà khoan thầy đợi em chút xíu nha. Ừ. Em chụp hình được không thầy? Được, ok. Tại vì á em có một thói quen là với những cái món ăn ngon mà lại còn đẹp như thế này á, thì nhất định là em phải chụp hình post Facebook để khoe mọi người. Ừ. Dạ rồi. Thưa quý vị, như vậy là chúng ta đã hoàn thành xong món giò heo nấu chả cầy. Trông rất là hấp dẫn, rất là bắt mắt luôn. Bây giờ thì Hoài Hương cùng với thầy Quốc Y có lẽ là sẽ dùng thử và nói cảm nhận cho quý vị khán giả xem là món này có hương vị như thế nào nhé. Thì bây giờ thầy trò mình sẽ cùng dùng món này được không ạ? Dạ. Dùng ha. Em sẽ lấy bún bún cho trước. thầy trước. Ừ. Dạ. Món này là một món mà em nghĩ cũng rất là hợp với thời tiết lạnh lạnh đó thầy. Ừ, đúng rồi. Rồi mình ăn với có cây cay một chút ha. Dạ. Đó, nó có ớt riềng rồi rau thơm đó. Rồi, thì mình múc ra ha. Cái mùi thơm nó làm cho em không thấy chịu không nổi luôn. Rồi ha. Dạ, em cảm ơn thầy. Rồi. Em mời thầy. Rồi mời ha. Ha, rất thơm ha, rất thơm. Dạ. Em phải dùng thử một tí nước. Nếu mà nói là cho điểm món này thì em sẽ cho 10 điểm. Vì là không chỉ vì cái món ăn ngon, trình bày hấp dẫn, mà bởi vì còn hợp thời tiết nữa. Khi mà trời hơi se lạnh mà chúng ta ăn một cái món nóng cùng với bún như thế này, cộng với những cái loại như là riềng, sả, gừng nghệ thì sẽ giúp cho chúng ta ấm bụng trong thời tiết lạnh rất là dễ chịu. Riêng về món này thì Hoài Hương thích tất cả luôn, tại vì cái phần giò heo chúng ta đã kho nên là khi ăn vào cái da nó thơm, nó rất là bắt miệng. Ngoài ra thì cái phần nước dùng của chúng ta, Hoài Hương thích cái chua của mẻ, nó khác hẳn với chua của chanh hay là me. Cái mẻ nó rất là thơm và vị chua của nó lúc đầu á, mình sẽ thấy hơi ngậy, nhưng mà sau khi mà nó vào trong cuống họng thì mình lại thấy nó trở nên thanh hơn. Đúng rồi. Dạ. Và một cái điều nữa Hoài Hương rất là thích ở thầy Quốc Y, đó là cái bí quyết mà chúng ta dùng gạo nếp để tạo độ sánh cho những món nước, khác với lại chúng ta dùng bột lọc hay là bột mì. Đúng rồi. Bởi vì những cái loại này khi mà chúng ta cho vào thì chúng ta thấy cái sánh của nó khác hẳn. Cái sánh do bột đó thì rồi, mình cảm giác là nó rất là đặc, nó quá đặc, và khi mà cái chúng độ ta để sánh lâu của mình ha. dạ. Còn cái độ sánh này quý vị có thể Nó quan tự sát. nhiên ha. Dạ đúng rồi, mình nhìn nó sánh giống như là mình nấu lâu nó cô đặc lại nó sánh, chứ nó không phải là sánh nhờ bột. Nên là khi ăn vào mình cảm thấy rất là ngon và không có bị cái vị chua do bột nữa. Với món này thì đúng là điểm 10 cho chất lượng. Xin được cảm ơn thầy Quốc Y rất là nhiều đã đồng hành cùng với chương trình, và hy vọng là trong số phát sóng tiếp theo của kênh Thư viện ẩm thực thì thầy cũng giống như là một cái cuốn bách khoa toàn thư vậy đó. Cứ mỗi số thì thầy sẽ lật mở từng trang và giới thiệu cho quý vị khán giả, cũng như là hướng dẫn Hoài Hương những cái công thức nấu ăn ngon và hấp dẫn hơn nữa, được không ạ? Được em, thầy sẽ cố gắng khai thác hết các món Việt ha, các vùng miền để cho mọi người cùng có thể nấu và mình ăn tại nhà. Và xin được cảm ơn quý vị khán giả đã luôn đồng hành cùng với kênh Thư viện ẩm thực. Có 3 cách quen thuộc để quý vị có thể xem lại chương trình. Thứ nhất là chúng ta có thể truy cập và theo dõi trang YouTube của chương trình. Thứ hai là quý vị nếu có điện thoại, chúng ta chỉ cần
download app Thư viện ẩm thực về chiếc điện thoại nhỏ xinh của mình thôi là quý vị có thể theo dõi. Và cách cuối cùng là chúng ta có thể truy cập vào trang web thư viện ẩm thực.vn. Với 3 cách này thì quý vị không chỉ là theo dõi lại chương trình hướng dẫn nấu ăn của chúng tôi mà quý vị còn cập nhật thêm những kiến thức về ẩm thực cũng như là các nguyên liệu của các vùng miền nữa. Xin được cảm ơn quý vị rất là nhiều và đặc biệt là xin được gửi lời cảm ơn đến nhãn hàng Cholemed Food đã luôn đồng hành cùng với chương trình này. Còn bây giờ thì thời lượng dành cho chương trình cũng đã hết. Hoài Hương cùng với thầy Quốc Y xin được nói lời chào tạm biệt và hẹn gặp lại quý vị trong những chương trình tiếp theo.